Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với căn bếp của Suki. Kẹo dẻo Chip Chip luôn là món hấp dẫn cho tất cả các nhóc và luôn được nhiều chị em săn đón. Công thức kẹo dẻo thì các bạn có thể tìm thấy rất nhiều ở trên mạng rồi. Mình cũng đã thử rất nhiều công thức, nhưng thực sự thì chưa có công thức nào đủ chi tiết và làm mình hài lòng 100% cả. Vậy là sau rất nhiều lần thử, mình đã tổng hợp ở đây cách làm chi tiết nhất cho món kẹo dẻo này để đảm bảo ai cũng làm thành công nhé. Các tiêu chuẩn đối với mình đó là kẹo phải chua chua ngọt ngọt, có độ dẻo dai nhất định chứ không bở như thạch và không chảy nước. Video sẽ hơi dài về kiến thức một chút nhưng là những yếu tố quyết định để các bạn làm thành công ngay từ lần đầu tiên nhé. Nguyên liệu để làm gồm có 10g gelatin, 35ml nước hoa quả, các bạn có thể dùng chanh leo, cam hay coca, 60g đường, 25ml nước lọc, 5ml nước cốt chanh. Với công thức như vậy thì gelatin sẽ góp phần làm đông và dai cho món kẹo dẻo của mình. Phần nước hoa quả thì ngoài tạo hương vị cho món kẹo thì sẽ được dùng để ngâm làm gelatin nở mềm ra. Phần đường sẽ là một nhân tố tạo độ dẻo và cũng góp phần tạo nên kết cấu của món kẹo này nhé. Khi ta cho nhiều đường thì kẹo sẽ nghiêng về phần dẻo nhiều hơn. Ngược lại khi cho nhiều gelatin thì nó sẽ dai và cứng nhiều hơn. Tiếp theo là phần nước lọc thì mình sẽ dùng để đun đường. Và cuối cùng là nước cốt chanh. Ngoài tạo độ chua nhẹ cho món kẹo thì sẽ góp phần làm hạn chế đường kết tinh, giữ cho thành phẩm kẹo không bị cứng lại. Nhiều trường hợp mà kẹo khi thiếu nước chanh ấy, kẹo dẻo để lâu sẽ có lớp đường cứng ở bên ngoài do đường kết tinh nhé. Tất nhiên là nếu các bạn ăn hết ngay thì sẽ không phải quá lo lắng về việc này. Do mỗi thành phần đều có vai trò quan trọng trong món kẹo dẻo này, mình đã thử rất nhiều tỷ lệ khác nhau mới ra công thức như vậy và mình hài lòng để giới thiệu với các bạn. Thế nên khi các bạn bắt đầu làm, mình nên ở bước đầu giữ nguyên công thức và không thay đổi tỷ lệ các nguyên liệu nhé. Sau đó thì tất nhiên là mỗi người sẽ có một sở thích khác nhau. Mọi người có thể điều chỉnh theo như mọi người thích. Ví dụ như muốn kẹo cứng hơn thì mình cho gelatin, mềm dẻo hơn thì giảm gelatin hay là tăng đường lên. Chú ý tiếp theo về công thức sẽ khá là dài. Như các bạn thấy là nguyên liệu quan trọng nhất để làm kẹo dẻo là gelatin. Có rất nhiều loại gelatin hiện nay trên thị trường và các bạn có thể dùng dạng bột hay dạng lá đều được. Tuy nhiên thì có một yếu tố quan trọng mà các bạn nên để ý là độ bloom của gelatin. Chỉ số này cho thấy độ làm đông của gelatin là mạnh hay yếu. Nó sẽ dao động từ 125 đến 250. Độ bloom càng cao thì gelatin sẽ càng dẻo dai nhé. Để làm kẹo dẻo thì gelatin của mình phải có độ bloom ít nhất là 200. Nếu các bạn dùng gelatin lá thì hầu hết thì nó đều có độ bloom ít nhất là 200. Tuy nhiên với gelatin bột thì hoàn toàn có khả năng các bạn gặp phải gelatin với độ bloom thấp và làm đông kém. Vì mình đã từng mua phải loại như vậy rồi và đã từng vứt bỏ cả gói gelatin đi vào thùng rác. Vì thế các bạn nên chú ý nhé. Hầu như là khi các bạn mua các loại gelatin có nhãn mác, có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng thì dù nó không ghi độ bloom là bao nhiêu thì độ đông hay độ bloom của nó cũng sẽ đảm bảo thôi nhé. Một vấn đề khi làm kẹo nữa là nhiều bạn hay bị mùi hôi của gelatin. Về vấn đề này thì các bạn nên chọn gelatin có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, sẽ đảm bảo gelatin chất lượng tốt nhé. Theo kinh nghiệm của mình thì gelatin lá sẽ hầu như không có một chút mùi hôi nào. Trong khi đó thì gelatin bột sẽ có khả năng khi bạn mua loại mà người ta bán với số lượng lớn ấy, có thể có mùi hôi. Mình cũng đã thử với loại gelatin bột mà mình đã mua ở Việt Nam từ hồi hè trong một hàng nguyên liệu làm bánh nhé. Loại gelatin này thì mình ít dùng vì nó tuy là không phải quá hôi nhưng mà vẫn cho một mùi hôi nhẹ so với gelatin lá mà mình dùng. Tuy nhiên khi mình thử làm với công thức này thì mình không cảm thấy có mùi hôi luôn. Và có lẽ vì lượng gelatin trong công thức không quá nhiều, thế nên là mình có cảm giác không ngửi thấy mùi gelatin luôn. Đấy là một số kinh nghiệm mình muốn chia sẻ với các bạn thôi nhé. Ở đây thì mình dùng 35ml nước hoa quả để tạo hương vị. Các bạn chú ý là nước này là nước hoa quả nguyên chất, ví dụ như chanh leo, cam hoặc các loại nước uống khác như coca, và không dành cho các loại hoa quả có thịt như dâu, xoài nhé. Tất nhiên là mọi người đều thích các hương vị tự nhiên, tuy nhiên với những bạn muốn sử dụng hương liệu và màu thực phẩm thì mình cũng dùng tỷ lệ này nhé. Tỷ lệ thứ hai là tạo hương vị bằng bột, thì mình sẽ pha 35ml nước với 1/2 thìa cà phê bột như bột trà xanh hay bột cacao. Tỷ lệ thứ ba là cho các loại hoa quả xay có nhiều thịt như dâu tây hay xoài thì mình sẽ dùng 40ml nước hoa quả nhé. Với các loại hoa quả này thì mình sẽ cần xay nhuyễn, sau đó lọc qua một cái dây như thế này để bỏ đi xơ và hạt. Cảm ơn các bạn đã kiên nhẫn đến giờ, mình sẽ bắt tay vào làm luôn. Đầu tiên thì mình sẽ ngâm gelatin với nước hoa quả. Với gelatin lá thì các bạn có thể cắt nhỏ gelatin ra để nó ngấm nước hơn nhé.
Với gelatin bột thì mình có thể cho 1/2 phần nước hoa quả vào bát. Cho gelatin vào. Rồi cho phần còn lại lên. Trộn một chút để gelatin ngấm đều nước. Mình sẽ cho đường vào nồi cùng với nước lọc và nước cốt chanh. Mình sẽ bắc lên bếp đun ở lửa vừa. Khi hỗn hợp đã bắt đầu sôi thì mình hạ nhỏ lửa và bắt đầu canh. Nếu các bạn có nhiệt kế làm kẹo thì mình có thể bắt đầu đo từ lúc này. Chú ý là nhiệt kế không được chạm đáy nồi nhé. Mình sẽ đo đến khi nào nhiệt kế chỉ lên đến 110 độ là được nhé. Khi đường đã đạt rồi thì ta nhanh chóng tắt bếp. Mình sẽ cần chờ một lúc để đường hết sủi bọt. Bước này rất quan trọng để hạn chế bong bóng trong kẹo nhé. Tất nhiên là với những bạn không có nhiệt kế thì cũng đừng quá là lo lắng, vì ta có thể thử hết sức dễ dàng. Các bạn có thể chuẩn bị một cốc nước lạnh như thế này. Các bạn dùng đầu đũa, hay ở đây mình tiện dùng que nhiệt kế luôn, nhúng vào nước lạnh. Đường sẽ không tan mà sẽ kẹo lại như thế này. Khi ta chạm vào nó tương đối là mềm nhé, có thể nắn bóp được. Vậy là đường đã đạt. Nếu đường bị tan ngay thì ta sẽ cần đun thêm. Nếu đường quá cứng lại thì khả năng là ta đã đun đường quá lâu rồi. Và đường này giờ thì ta chỉ có thể đổ ra làm kẹo mút hay các loại kẹo cứng thôi nhé. Khi đường đã hết bọt rồi thì mình cho nhẹ nhàng phần gelatin đã ngâm nở vào. Các bạn chú ý là gelatin của mình cần được nở, thấm nước hoàn toàn trước khi cho vào nồi. Nếu không thì trong kẹo của mình sẽ còn những vụn gelatin cứng chưa tan nhé. Mình sẽ dùng đũa khuấy nhẹ nhàng theo một chiều để gelatin tan ra và hòa quyện. Ta không được khuấy mạnh tay quá, sẽ tạo quá nhiều bọt trong kẹo. Không chỉ làm mất thẩm mỹ mà còn có thể làm kẹo bị cứng nữa nhé. Khi đã hòa quyện thì mình sẽ đổ khuôn được rồi. Hỗn hợp sẽ tương đối là dẻo dính. Vì thế mọi người nên đổ nhanh tay vào khuôn để tránh cho kẹo bị đông lại nhé. Các bạn có thể dùng khuôn silicone với nhiều hình dáng đẹp mắt, hoặc nếu các bạn không có khuôn silicone thì có thể đổ ra hộp nhựa, sau đó thì mình cắt ra thành miếng kẹo vừa ăn là được. Nhiều khi các bạn dùng khuôn silicone thì sẽ có kèm theo dụng cụ để cho vào khuôn như thế này. Tuy nhiên thì các bạn không nên dùng nó vì nó sẽ tạo ra rất nhiều bọt trong kẹo. Các bạn chỉ cần dùng thìa con đổ vào khuôn như vậy là tốt nhất, dù có thể dây ra ngoài nhưng không sao cả nhé. Mình sẽ để kẹo ở nhiệt độ phòng thay vì để trong tủ lạnh cho kẹo đông lại. Việc này các bạn cần kiên nhẫn một chút. Để đông ở nhiệt độ phòng sẽ làm kẹo dẻo dai hơn nhé. Và không bị chênh lệch nhiệt độ đột ngột là nguyên nhân sẽ làm kẹo chảy nước. Kẹo khi để đông hoàn toàn ở nhiệt độ phòng thì sẽ gỡ khuôn rất là dễ dàng và các bạn có thể chén được luôn. Nhưng mà cũng có khi kẹo sẽ còn hơi dinh dính một chút do kẹo chưa khô kịp, hoặc là do mình gỡ khuôn hơi sớm, hoặc là do điều kiện thời tiết. Khi này thì vẫn là hoàn toàn bình thường nhé. Mình sẽ đựng kẹo trên đĩa như thế này, phơi vài tiếng. Mình có thể lật cho nó nằm để kẹo khô đều. Các bạn chú ý là tuy kẹo dính nhưng mà nó không hề bị chảy nước luôn. Khi phơi thì các bạn cần che đậy cẩn thận, không thì kẹo sẽ hết trước khi hết dính nhé. Ngoài ra thì nếu các bạn muốn chống dính thì mình có thể bọc đường
Tuy nhiên với khí hậu ẩm thì mình khuyên các bạn là không nên dùng đường, vì đường rất là dễ hút ẩm. Sau một thời gian thì kẹo của mình sẽ bị chảy nước và có thể từ lúc chỉ còn hơi dính thôi sẽ thành chảy nước luôn. Tuy nhiên nếu dùng trong thời gian ngắn thì các bạn hoàn toàn có thể dùng đường. Mình nên dùng đường xay thay vì đường hạt, vì đường hạt nhanh chảy và không khô bằng đường xay đâu nhé. Đường xay áo kẹo sẽ khô hơn nhiều vì nó có lẫn một xíu bột ngô. Bên cạnh đó thì đường hạt cũng làm kẹo của mình bị ngọt hơn quá nhiều so với ban đầu và so với dùng đường xay nhé. Vì vậy đường xay đối với mình vẫn là một sự lựa chọn tốt hơn rất nhiều. Bạn nào không có đường xay thì có thể thay đường thường, đem xay ra và trộn cùng với xíu bột ngô hay bột bắp để dùng nhé. Vậy là món kẹo hôm nay đã hoàn thành. Cuối cùng là góp ý của mình về hương vị kẹo. Mình đã thử khá là nhiều hương vị các bạn ạ. Và mình thấy kẹo thì mình làm với nước dâu tươi, nước cam và nước chanh leo là ngon nhất. Kẹo chua chua ngọt ngọt thơm mùi hoa quả. Mình cũng đã thử với trà xanh cho màu xanh thì cũng đẹp mắt đấy, nhưng mà hương vị của nó chắc là không hợp lắm. Video đến đây là kết thúc rồi, tuy nó hơi dài nhưng hy vọng với các bí kíp này các bạn có thể thành công với món kẹo chip chip nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong video tới.